Đồ khốn nạn, không biết xấu hổ. Người trước mắt này chính là 3 ngày trước vừa xuyên qua đến Bắc Tống cuối năm Đậu. Lúc này, hắn đang định đi, cắt đứt hôn nhân sương mù trôi qua một đêm. Đậu Thuận cầm 3 lượng bạc trong tay, vừa đi vừa dài hơn tiếng thở dài. Vượt qua đến cuối triều đại Bắc Tống là được rồi. Người phụ nữ vừa qua cửa cũng chết vì bệnh, nhưng may mắn là chị gái xinh đẹp của anh ấy đã đến, sống chung rồi. Bản thân vốn là một thư sinh nghèo, không ngờ còn thích phô trương trang phục lớn bong bóng chị gái. Nửa tháng trước đi dự tiệc, ngủ với một cô gái. Nửa tháng nay vẫn giữ liên lạc qua thư. Đều nghèo như vậy còn không quản được tiểu tước, thật là tê ra đầu. Là một thanh niên tốt của thời đại mới, không bao giờ cho phép chuyện này tiếp tục. Trên thư, hai người hẹn hôm nay gặp nhau ở bờ sông Đà Nẵng. Bên bờ sông, một chiếc váy xanh nhạt, người phụ nữ cá voi trắng cầm tay Nguyên Thiện đã ở đê sông bên kia. Người này chính thức đại Tống Thiên cổ đệ nhất tài nữ Lý Thanh Chiếu. Anh ấy đang chờ kết hôn với cha mình. Đúng hướng học sinh Triệu Minh Thành gặp mặt hẹn hò. Cái này Triệu Minh Thành chỉ một lần trong từ vựng thôi. Lời nói làm không tốt lắm. Đừng nghĩ đến việc làm tình với cô Ben nữa. Nếu không phải là mệnh lệnh của cha tôi đã không ra gặp ông ấy. Lát nữa tìm một cái cớ để thoát ra càng sớm càng tốt. Áo sơ mi trắng, áo sơ mi xanh là anh ta. Cô gái, Đậu Thuận nhìn Lý Thanh Chiếu. Lông mày cong trang điểm, khuôn mặt dưa hấu, da trắng, thổi đạn có thể phá vỡ, người đẹp biện hình. Quyết định cắt áo choàng có hơi vội vàng không? Tiếp tục sử dụng vô ích, dùng vô ích cũng không được. Đây không phải là trì hoãn nghiên cứu khoa học của mình. Hơn nữa hôm nay ra phí ngắt kết nối, hay là hỏi chị dâu mở miệng muốn lừa chị dâu mua sách khoa học không có tiền. Chị dâu không nói hai lời và anh ấy đã cho tôi số tiền tiết kiệm được của hồi môn. Cứ tin tưởng chị dâu như vậy, hôm nay ta nhất định phải đoạn cái duyên này. Cô gái, xin lỗi, tình yêu đó là lỗi của tôi. Tôi xem xét, tôi phản ánh. Tôi biết tôi sẽ làm tổn thương anh, nhưng tôi có lý do, mong cô gái hiểu. Khuyết tật trí tuệ ở đâu ra vậy? Nói gì vậy? Chúng ta biết nhau sao? Nghị quyết tiếp theo là sửa đổi. Sau này kỳ thi hoàng gia mới nhất sẽ không để ý đến chuyện hồng trần nữa. Dù sao đêm đó là lỗi của tôi đã làm tổn thương anh đêm đó. Đây là 3 lạng bạc. Cô gái không ghét thì nhận. Chúng ta đều nói lời tạm biệt với quá khứ. Nếu cô gái không ghét nữa, có lẽ chúng ta ôm thêm một chút, nói lời tạm biệt cuối cùng đi. Rốt cuộc thì 3 lạng bạc không thể cho trắng được. Đồ tan nát trái tim, đồ cặn bã vô liêm sỉ, đồ cặn bã, cút đi. Các người đang làm gì vậy? Triệu công tử, ngươi đến khi nào? Kể từ đêm anh ấy nói. Tôi không biết anh ta. Thân hồ Đậu Thuận run rẩy, dường như cũng phát hiện ra chuyện gì đó. Ngốc nghếch nhìn bạn bè bên cạnh, chỉ cảm thấy trên đầu hắn phát ra ánh sáng màu xanh lá cây. Tôi không biết anh ta, đừng hiểu lầm tôi, chúng tôi vô tội. Chờ đã, anh ta gọi anh ta là gì? Anh nào? Sư phụ Lợi An Lý Thanh Chiếu. Tôi có bị hỏng không? Lý Thanh Chiếu cho dù lại thất vọng cũng không đến nỗi bị một cái nghêu ép thảo phương thư sinh. Ngủ đi. Ngoài ra bây giờ 16 tuổi Lý Thanh Chiếu nhưng rất tự hào, tức là đến Lý Ca Bay ở triều đường cư quan thử, vẫn chưa xuống dốc. Lý Thanh Chiếu sắp đến chùa Đại Tống rồi, hoa hạ một trong những ngôi sao bằng sáng nhất. Người đẹp tuyệt vời này, người phụ nữ tài năng, làm sao có thể bị một người đọc sách túi cỏ lừa dối. Toàn bộ chia tách rồi. Anh ơi, nếu tôi vừa nói tôi nhận nhầm người, bạn có tin không? Có phải anh bảo tôi là đồ ngốc không? Không dám. Cô thừa nhận rồi. Không phải, cô vẫn gọi tôi là đồ ngốc, đúng không? Bạn chờ tôi nói đi. Triệu Minh Thành tức giận xấu hổ, Lương Tranh bỏ đi. Đậu Thuận lúng túng nhìn Lý Thanh Chiếu gãi đầu, cố gắng giữ nụ cười. Tôi quan cô gái có đầu óc rộng rãi. Cô không phiền chứ? Thật ra tôi đang làm một chương trình lừa đảo đường phố, đã bao giờ nghe chưa? Đọc Xuân Thu, làm sao có thể làm những việc hay thay đổi như vậy? Tôi là một quý ông. Hú, hắn hung hăng khinh thường một cái thể thao đảo mắt trắng to. Xoay người, vặn eo rời đi. Điều này thực sự tồi tệ hơn, đồng thời đắc tội với Lý gia và Triệu gia. Cuộc sống không thể sống được nữa. Này, mày bỗng nhiên phát hiện vừa rồi Lý Thanh Chiếu dựa vào trên hàng rào đá, hình như có một vật thể hư vô. Mắt hoa. Không. Chúc mừng bạn đã tìm thấy đồ cổ. Hung thuộc tính ghen. Cô ơi, cô có muốn nói với gì không? Để gì ra đánh giết tên vô lại đó. Tiểu thư vô nghĩa, tôi là người như vậy sao? Là người phải lấy đức báo oán, hiểu không? Mặc dù vừa rồi có chút tắc nghẽn, nhưng theo cách này, vậy công tử nhà Triệu sau này cũng sẽ không chết trói chặt. Cha cũng sẽ không ép tôi và Triệu công tử ra là một số ngày nhàm chán. Vậy thì phải cảm ơn tên Nam Kỳ đó. Về phần hắn có thể hay không bị Triệu công tử tìm người đánh chết. Chết tiệt, đáng bị đánh chết. Đi đến phố Văn chơi xem đồ cổ ngọc bích đi. Lý Thanh Chiếu bây giờ có 2 sở thích: viết thơ, thu thập ngọc cổ. Mà đám mây bên kia, nước mắt sẽ 3 lượng bạc đưa cho người phụ nữ mà anh ta thực sự muốn tìm. Xác định hai bên không phải sau khi vướng mắc rồi nhanh chóng rời đi. Làm sao? Bây giờ trong túi chỉ có 20-30 đồng. Số tiền này không thể mua được bất kỳ cuốn sách nghiên cứu khoa học. Về sao nói với chị dâu?
không? Phải dùng 20-30 đồng này để kiếm thêm tiền. Vừa vặn thử xem thuộc tính của Tâm Đắc. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, quyết định đến phố văn chơi của Chu Khê từ Nhật Thiếu. Mây Sang sử dụng đồ cổ đi dạo phố văn chơi hồi lâu, hiệu ứng thuộc tính chỉ có thể duy trì trong 1 giờ. Ngay khi hắn muốn bỏ cuộc, đột nhiên trước quầy hàng phía trước nhìn thấy Lý Thanh Chiếu đang nói chuyện với tiến sĩ Điện. Bác sĩ, cái này bán như thế nào? Cô gái nhìn là người biết hàng. Đây là cốc trước của nhà Đường, một miếng giá 300 lon tiền. Đắt như vậy mặc dù hưu phượng của cha không tệ, nhưng chưa đến một lúc, bạn có thể lấy ra 300 lon. Thật là con đường hẹp, không ngờ ở đây cũng gặp được. Nhưng thực sự có những thứ tốt. Bác sĩ, cái này Đào Vịnh bán như thế nào? Đây là xe của Đào Vịnh được chôn cùng với Đường Huyền Tông. 6 triệu cái giá này không lấy được đâu. Làm ăn không? Tôi mặc cả, bạn cũng có thể mặc cả. Tôi sợ giá trả lại không phù hợp. Tiểu ca yên tâm mạnh dạn nói. 20 đồng, giá 600 lon anh ta còn 20 đồng. Đây không phải là đến đập phá địa điểm sao? Bạn dám trả giá, tôi dám bán. Cái gì không phải là thật sự bán rồi. Lý Thanh Chiếu bỗng nhiên ý thức được cái gì. Bán nhanh chóng hồng hào. Vừa rồi, hắn thật sự muốn dùng 300 lon đi mua cái gọi là cốc bào ngư Sugarling. Bởi vì trên quầy hàng đều là hàng giả, cho nên bác sĩ cửa hàng mới có thể bán với giá thấp như vậy. Và sự xuất hiện của Đậu Thật, nó càng cho thấy anh ta là một giống thần chủng. 300 lon không đắt. Cô Lý, cô đã mua chưa? Tức giận với cô Ben. Làm nhục tôi phải không? Một số người tàn nát trái tim. Đừng quên 32 đồng bạc đều không nỡ trả. Vẫn còn ở đây. Còn tiền ăn tối không? Cảm ơn cô gái đã quan tâm. Tôi có quan tâm đến bạn không? Người này ra mặt sao lại dày như vậy? Không biết xấu hổ. Mua một cái Đào Vịnh giả đi chôn cùng đi. Huynh đài, ta xem công tử Ngọc Thụ Lâm công cụ. Ngoại hình phi thường. Đào Vịnh này rất hợp với khí chất của bạn. Hàng hóa chôn cất của Đường Huyền Tông có giá thật. Tôi chỉ nhận 20 lon. Tầm nhìn tốt. Nhưng tôi không mua. Cậu không nghe thấy cậu vừa rồi? Cuộc trò chuyện với bác sĩ Điền. Bạn mua 20 đồng, quay lại bán cho tôi 20 lon. Tôi không ngốc. 20 lon để mua hàng giả. Bạn tiếp tục lừa dối cô Ben. Xem bạn muốn bán. Tiểu thư này liền 3 vạn vương miện đi mua một cái hàng giả. Công tử này, đây không phải hàng giả. Mày có tin tao có thể giết mày chỉ bằng một cú đấm không? Tin đi, bạn vẫn nói dối tôi. Tao用này dùng keo và đất sét làm hàng giả cũ. Để mô phỏng, sư phụ giả. Đặc biệt khiến Đào Vĩnh bị gãy một cánh tay. Bổn công tử một cái liền nhìn ra. Đây là vật thể mới ra gần đây. Ông còn nói dối tôi rằng đó là tôi đã gặp một chuyên gia. Chờ một chút. Đậu Thận mang một chậu nước chua đến đây. Đặt tao用vào. Đào Vĩnh tan chảy trong nước axit. Loại này làm đất sét và keo cũ. Gặp phải nước axit sẽ tan chảy vào nước. Phương pháp này rất dễ phân biệt. Không ngờ cậu còn biết chút ít. Nhưng nhìn này, đây là hàng giả đúng không? Tao用tan hết rồi. Ngươi cười cái gì? Tôi không cười. Bạn tiếp tục nói dối không đúng. Tiếp tục chán. Anh trai nói tốt. Đào Vịnh là giả. Tôi cũng không định bán cho bạn. Tôi muốn bán là ngựa béo dưới Đào Vịnh. Thư đệ sửng sốt, sau đó kinh hãi nhìn trong chậu nước tỏa sáng, ngựa rực rỡ, ánh sáng hồ độc đáo của đường tam sắc. Sau khi ngâm nước axit, mẫu mạch trên đồ sứ có thể nhìn thấy mờ nhạt. Đồ tốt, tuyệt vời. Bản công tử chỉ là liếc mắt nhìn thấy Đào Vịnh là hàng giả. Tôi cứ tưởng toàn bộ là hàng giả. Thì ra ngựa là thật. Cho bạn cũng là một chuyên gia. Thật sự tìm được em bé rồi. 20 lon phải không? Như vậy Hàn Mỗ trực tiếp cho bạn 30 lon. Kết bạn. Nếu bạn còn đồ cổ, đi đến ngôi nhà thứ 5 trong rừng. Cứ nói tìm Hàn Nhị công tử là được. Hàn bàn tử vui vẻ trả cho Đậu Thận 30 lon. Chuyển đổi thành bạc là 30 lạng bạc. 30 lon để mua một em bé. Người Hàn của tôi kiếm được nhiều tiền rồi. Bạn thích ăn đậu phụ muối hay đậu phụ ngọt? Mặn và ngọt. Tại sao tôi không chơi theo luật? Nói là bạn ăn ngọt, tôi ăn mặn. Ngọt mặn không phải nhà đâu. Vừa rồi, Đậu Thận với giá 30 hải quan bán đồ cổ cho người đàn ông béo trước mặt. Mặc dù giá trị của mã này tăng gấp 5 lần cũng không thành vấn đề. Nhưng người đàn ông béo này rõ ràng là giàu hay đắt. Cố tình mua tình bạn để lại liên lạc. Sau này khi xảy ra chuyện thì có thêm một con đường nữa. Đây là đầu tư mạng lưới của Thận Đậu. Rất may là anh ta không đầu tư sai. Bởi vì tên mập này tự xưng là Hàn Nhị chính là Hàn Tảo, con trai thứ hai của tướng công Hàn Quốc. Hắn biết đồ cổ. Nhìn tôi làm gì? Không phải anh nói tôi không đủ tiền ăn tối sao? Cô không thấy sao? Tôi đã truyền cảm hứng cho anh. Khi tôi biết con trai không xấu hổ, không đành lòng nhìn công tử sa ngã để truyền cảm hứng cho bạn bằng lời nói. Không phải anh vừa nói tôi đang nói dối, đang bị chuyện sao? Tôi thực sự đang giúp bạn. Nếu không, người đàn ông béo vừa rồi cũng vậy là anh đã giúp tôi. Bạn có thể hiểu như vậy. Không hổ thẹn là thiên cổ đệ nhất tài nữ Anh. Học vấn cao thì không giống nhau. Tạo ra những lời nói dối đều là một bộ. Vậy bạn muốn làm gì? Tôi cần tìm một dòng chữ. Bạn giúp tôi có đôi mắt dài. Tôi biết anh không thành thật. Bạn thích ăn đậu phụ muối hay đậu phụ ngọt? Mặn và ngọt. Tại sao tôi không chơi theo luật? Nói là bạn ăn ngọt, tôi ăn mặn. Ngọt mặn không phải nhà đâu. Xin lỗi, tôi không thích đậu phụ. Tôi ghét những người ăn đậu phụ nhất. Cho nên xin lỗi, tôi không giúp anh nữa. Tạm biệt. Hắn ghét tôi.
Hắn một cái nghèo chua thối thư sinh lại ghét bỏ ta. Tôi Lý Thanh Chiếu lại bị ghét bỏ, không thích ăn đậu phụ não. Bạn hỏi Mao Đậu Thận đến Chu Kiều, thằng nhóc tùy tiện tìm một nhà hàng, dành 300 đồng để tự thưởng cho mình một bữa lại đóng gói một cái da giòn cho chị dâu trong nhà, vịt quay và một bình rượu vang. Lâm Đậu trên đường về dường như nghĩ đến cái gì, lại đến phố Văn Chơi bên kia đi một lần. Đồ cổ hắn nhặt được từ trên người Lý Thanh Chiếu, tình dục đã hết rồi, lý do đến đây chỉ là xem có thể tiếp tục nhặt được thuộc tính ở đây không. Chắc chắn rồi, nơi Lý Thanh Chiếu đứng trước khi láp thật sự xuất hiện một món đồ vàng rực rỡ. Tìm thấy áo ngực lụa đen 100, các mặt hàng được tải vào hộp dự trữ để sử dụng. Tôi vứt một chút, nhặt được nhiều như vậy cũng vô dụng. Hơn nữa cái này tôi mặc vào cũng không đẹp. Không, tôi cũng không thể mặc cái này. Đừng đi. Lại là cậu làm gì với tôi thế? Ngươi sẽ không thể muốn ta cái gì chứ? Tôi cũng không có tiền. Có phải là khuôn mặt đẹp trai của tôi không? Không phải. Tôi cũng không thể muốn vẻ đẹp của bạn. Tôi điên à? Tham lam ngươi cái này sách thối tha sinh. Người đàn ông không biết xấu đẹp không tham lam. Vậy thì tốt. Tôi thừa nhận trước đây tôi không đủ tôn trọng bạn. Tôi xin lỗi. Ta thỏa thuận nhé. Bây giờ tôi cần tìm một số viên đá. Người giúp ta mắt dài. Tôi sẽ cho bạn hoa hồng. Tại sao bạn muốn mua cốc ngọc bích? Gần đây tôi đang thu thập những thứ này, chuẩn bị cho việc viết sách. Sao anh biết anh đang điều tra tôi? Lịch sử nói vậy. Bị điều tra? Tại sao bạn lại định cưới bạn? Ngươi không xứng đáng. Ngươi tìm ta làm gì? Tôi đi đây. Ý tôi là bây giờ bạn chưa thể kết hợp với tôi. Nếu chúng ta mạnh hôn nhân đối với người là áp lực, sẽ có rất nhiều người chỉ tay vào bạn. Tôi nghĩ cho anh. Nhưng bạn cũng đừng nản lòng. Cố gắng lên. Sẽ luôn có lúc đúng người. Cô gái tài năng này thật dễ thương. Hắn không nhìn ra. Tôi chỉ nói thôi. Thật đấy, nhưng anh ta nói sự thật. Từ xưa cửa không đúng. Trong xã hội phong kiến thì không có kết cục tốt đẹp. Dùng vàng cho bao nhiêu? Một lon tiền bạn xem thế nào? Nhưng đánh giá cao đồ cổ luôn có lúc đánh mắt. Tôi cũng không giỏi mọi thứ. Nếu thấy nhầm thì sao? Tôi là quân tử, không thể làm hại bạn như vậy được. Tôi chỉ tính phí bạn 100 đồng. Hai người không nợ nhau thì sao? Được rồi. Nửa giờ tới. Vân Đậu theo Lý Thanh Chiếu đi dạo phố đồ cổ. Hắn dựa vào trình độ bán treo cổ, chọn cho Lý Thanh Chiếu một cái nam đường trước đây nhất. Bằng thông tin, Lý Thanh Chiếu trả 100 đồng. Vân Đậu lấy được tiền liền nhanh chóng chạy trốn. Để chắc, chỉ nhanh thôi. Sắc mặt của Lý Thanh Chiếu đột nhiên thay đổi, bởi vì trong dòng chữ này xuất hiện thành ngữ của triều đại Tống. Đây là giả mà nam đường không nên có. Ngươi có biết tên công tử vừa rồi không? Có biết không? Nhặt một kho báu lớn như vậy từ quầy hàng của tôi, biến thành cho tôi đều biết. Vậy anh và anh ta tôi biết rồi. Bạn đang hợp tác với người khác. Có phải thằng nhóc đó lấy tiền còn phải chia cho bạn không? Cô gái này có khả năng bổ sung não rất tốt. Quả nhiên là như vậy. Tôi bị lừa, tôi lại bị anh ta lừa. Thằng khốn kiếp. Tiểu thư này không xong với anh đâu. Anh Nham, đây là chất liệu gì vậy? Sao ít thế? Mặc cho động vật à? Tôi thấy rất nhiều gia đình lớn đều mặc quần áo cho động vật. Này, sau khi Vân Đậu ra khỏi phố đồ cổ, đi theo con đường trong trí nhớ về nhà. Bản thân này đúng là một con cừu đen. Đấy, nhà này do cha mẹ để lại. Mặc dù không phát triển như phố Mã Hành và cầu Chu, nhưng đây cũng là trung tâm của nội thành. Đủ có thể thấy cha mẹ ban đầu lúc đó kiếm được rất nhiều tiền. Đáng tiếc tất cả đều để nguyên thân Hugo sạch sẽ. Ngay đây. Đậu Thận của tôi là ai? Bước vào mắt là một con khỉ mặt kiều. Người phụ nữ ăn mặc giản dị, nửa đôi 10 năm Trung Quốc, tóc vẫn chưa rụng, chứng tỏ anh ta chưa kết hôn. Đây là chị dâu của May, đổi thành đường đỏ. Vì sao ngươi sinh giờ này mới trở về? Hôm nay ra ngoài là một vụ làm ăn. Nhanh quá, vào đi. Chị Hồng Lộ, chị thử xem vịt quay có ngon không nhé. Ngon quá. Thực ra anh ấy có thể sống rất tốt khi đến với cơ thể ban đầu. Trên người có gần 100 lượng bạc. Chỉ là bị tên thư sinh tội nghiệp chết tiệt này phung phí hết thôi. Nếu không làm sao có thể ăn vịt quay mà vui như vậy. Anh Nham, vừa rồi anh nói anh đã làm một công việc kinh doanh. Bạn là người nên thi hoàng gia, kinh doanh làm gì vậy? Sao không đi mua sách? Sách ngày mai còn có thể đi mua. Nhưng công việc kinh doanh này không làm. Bỏ lỡ rồi thì thật sự bỏ lỡ rồi. Tôi đã dùng 3 lạng bạc của bạn, tất cả đầu tư vào kinh doanh. Kiếm tiền chưa? Làm sao có nhanh như vậy? Còn phải đợi lâu nữa mới có hiệu quả. Vâng, chắc chắn sẽ kiếm được tiền. Thật sự làm sao lừa dối, làm sao không nghi ngờ một chút. Chị dâu này thật là đơn giản. Tin tưởng tôi 100%. Không đối xử tốt với cô ấy đều xin lỗi vì sự tin tưởng này. Thực ra tôi vừa nói dối bạn, đã kiếm được tiền rồi. Thật sự kiếm được bao nhiêu? Bạn đoán xem có 300 không? Dám đoán xem sẽ không có chữ ký đâu. Mạnh dạn hơn. Vân Ca mặc muốn trêu chọc tôi. 30.000 cửa 30 lon 30 lạng bạc. Vân Ca thật không? Thật đấy, cậu đúng là thiên tài. Một ngày có thể kiếm được nhiều như vậy bằng số tiền tôi kiếm được trong nhiều năm. Nhưng đừng đưa tiền này cho tôi. Bạn chi tiêu rất nhiều cho nghiên cứu. Tự cầm đi. Bạn cầm lấy và cho tôi một ít tiền tiêu vặt. Tôi tiêu tiền rất nhiều. Không cần tiền cũng được. Hôm nay anh Vân chuyển giới rồi. Trước đây anh ấy thích tiền nhất. Được rồi, tôi sẽ giữ nó cho bạn. Cần tiền thì nói cho tôi biết. Đúng rồi, chị Hồng Tôi còn có một việc phải giao cho anh. Tôi không biết làm ăn. Vẫn không. Công việc kinh doanh này chỉ có thể bạn làm.
Linh ca, đây là chất liệu gì vậy? Sao ít thế? Mặc cho động vật à? Tôi thấy rất nhiều gia đình lớn đều mặc quần áo cho động vật. Ha ha ha, không phải mặc cho động vật, nó dành cho phụ nữ. Cô gái nào sẽ mặc ít như vậy? Không phải mặc bên ngoài mặc bên trong, nói đúng ra là mặc trên ngực. Ghét. Chị Hồng Lộ, đừng hiểu lầm nhé. Tôi là quân tử, tôi biết điều đó. Kiếp trước của người hiện tại còn không? Chắc chắn rồi, chị Hồng Lộ, đây là một công việc kinh doanh. Em không cần phải xấu hổ. Không được, thật hấp dẫn. Điều này đều không đồng ý. Có vẻ như nếu có thủ thuật. Chị dâu coi trọng nhất những vấn đề liên quan đến nghiên cứu khoa học. Kỳ thi cần tiền, 30 lạng bạc này chắc chắn không đủ để chi tiêu trong tương lai. Vậy thì cố gắng kiếm tiền đi. Mỗi ngày tôi làm thêm một chút việc, có thể dạy bạn nói ra. Tôi là một người đàn ông lớn. Bạn đến với tôi nhưng bạn vẫn phải cung cấp cho tôi. Tôi là loại đàn ông gì vậy? Quên đi, tôi không học nữa. Làm sao có thể nhẹ nhàng từ bỏ tôi sẽ làm việc này. Nghiên cứu của Vân Căn Khoa không thể bỏ cuộc. Tuyệt vời. Đạo sĩ là bạn nói chuyện riêng với các quý cô nhà giàu. Người ngoài cũng không nên biết. Có thể làm được hay không phụ thuộc vào may mắn. Nếu người giàu thích. Khi nào định giá? 500 đồng một cái đắt như vậy. Cô nhà giàu có mua không? Yên tâm đi, tôi sẽ mua. Dù sao cũng có ai có thể chống lại được. Sự cám dỗ của Hem thì sao? Quan trọng nhất là thứ này mặc vào đẹp hơn áo ngực. Thoải mái hơn nhiều. Chị Hồng Lộ, ngày mai khi bạn đi tặng quần áo cho cô gái nhà giàu, nói chuyện riêng tư về nhãn dán, về phần đối phương có mua hay không. Chúng tôi không cướp bóng. Vâng, Vân ca, sau này anh đừng nghiên cứu những thứ này nữa. Rốt cuộc không phải là việc của người nghiêm túc. Tôi đã nghiên cứu ở đâu? Đây không phải là tài sản nhặt được trên người Lý Thanh Chiếu sao? Không phải biến thái. Tôi nghiên cứu cái này làm gì? Đây không phải là tôi tận dụng tốt nhất sao? Không thể lưu trữ trong không gian. Luôn có 100 chiếc áo ngực lụa đen. Tôi không thể mặc được. Đậu Thận liền đến thư phòng đọc. Chỉ là có vài chữ hắn biết. Một số sách ông ta không nhận ra. Cái này thì sao? Kiếp trước xem đều là sách đơn giản hóa. Không hiểu chút nào. Còn phải đi thi khoa học nữa. Đây không phải là trò đùa sao? Tin tốt duy nhất là mãi đến mùa thu năm sau mới mở vòng thi đầu tiên. Có rất nhiều thời gian cho tôi. Chỉ 1 năm thôi. Muốn từ một chữ đều không nhận ra đầy đủ thi khoa học Tiểu Bạch. Đi tham gia thi khoa học Triều Tống. Khó lắm. Trừ khi có treo. Không phải tôi có treo sao? Lý đại tài nữ chính là của ta treo. Xem ra có rảnh phải liên hệ nhiều hơn với Lý đại tài nữ. Xem có thể lấy thêm chút lông cừu từ anh ta không? Được rồi. Công tử gọi là gì? Tôi bảo đừng nói chuyện và hôn tôi. Chu Kiều Khốn Tử bên này có một nhà biệt tên là Thượng thư Kim Thạch xã. Lý Thanh Chiếu là chủ tịch của Kim Thạch xã. Hắn mời Tokyo nhiều phụ nữ tài năng yêu thích văn học lịch sử cùng tham gia vào câu lạc bộ đá vàng. Mục đích là để thu thập ngọc thạch của hắn. Cô ơi, tại sao anh lại thu thập những phiến đá cơ hội này? Bởi vì với sách, tài liệu lịch sử với giấy là người vận chuyển, rất có thể sẽ xảy ra sai lầm. Nhưng với tấm bia, các văn bản được ghi lại trong các đồ vật đương đại như xác suất xảy ra lỗi sẽ rất nhỏ. Điều này có giá trị tham khảo lớn đối với nghiên cứu lịch sử. Chị Thanh Nhật, nghe nói hôm qua bạn đã đến phố Văn chơi để trốn chữ khác. Sao vậy? Không tốt, không tốt. Sao vậy? Gặp người. Quên đi. Được rồi, vậy hôm nay tôi cũng đi tìm kiếm. Nếu bạn tìm thấy một dòng chữ tốt, hãy cho tôi biết. Được rồi, phía bên kia, Lục Hồng Lộ cũng chuẩn bị ra ngoài. Làm công việc kinh doanh mà hôm qua Đậu Thận sắp xếp cho anh ta. Tôi ra ngoài rồi, làm theo lời hôm qua đi. Không vấn đề gì, tôi tin anh. Nói đi. Lục Hồng Lộ cầm trên tay một cái giỏ nhỏ đi ra ngoài. Trong giỏ là áo ngực lụa đen mà Đậu Thận tặng. Trên đó còn dùng một miếng vải che lại để che một hai. Mặc dù trong nhà có thêm 20-30 lạng bạc nhưng vẫn chưa giàu. Lần lớn ăn vịt quay ra giòn đều rất phấn khích. Lúc trước hắn cũng là con gái nhà giàu, ai chịu khổ như vậy. Hơn nữa, bạc cần thiết cho kỳ thi cũng không ít, phải tìm cách lấy thêm một chút, một nguồn tiền ổn định. Đậu Thuận suy nghĩ một lát, tôi định đi chợ tìm cách kiếm tiền. Đây không phải là cô gái tài năng của Lý Đại sao? Lâu rồi không gặp. Ngươi là ai? Chúng ta biết nhau sao? Hôm qua không phải mới gặp sao? Cô còn cầu xin tôi đưa cô đi mua tượng đài ở phố đồ cổ. Ngươi còn có mặt mũi nói ngươi đồ đệ vô lại. Hàng giả hôm qua đưa tôi mua. Và đừng nghĩ là tôi không biết. Cậu đi với người bán hàng đó à? Ý anh là sao? Người này da mặt thật dày, bị bóc ra rồi vẫn có thể hành động như không có chuyện gì xảy ra. Không biết xấu hổ. Đừng đi theo tôi. Xem xong anh thấy khó chịu. Không phải anh ta. Hôm qua đã thương lượng rồi. Nếu là mua được hàng giả, mọi người đều không nợ. Ngoài ra, bạn không mất nhiều tiền. Còn không? Tìm thấy miếng bạc John Moepo. Đường mã vì bạc. Ghi lại quá trình cụ thể của vụ việc Moepo. Mặc dù bạc không có giá trị lắm, nhưng tài liệu lịch sử trên đây có giá trị rất lớn. Nhưng thứ này cũng chỉ có người thích mới mua. Trong trường hợp bình thường rất khó ra tay, nhưng có thể nhặt được một cái gì đó luôn là tốt. Vân Đậu không có ý định nghiên cứu lịch sử. Anh ta lấy Marvel Inbow và đi. Điều hắn không ngờ là hắn ở phố Văn chơi rất lâu, tìm được một số người tốt, hầu như không ai quan tâm. Thật không dễ dàng để có một vài người quan tâm. Giá thầu cũng là 3 đến 5 Chỉ có vậy thôi, còn không đáng được chi phí. Tôi bị cô Lý Đại mắng. Công tử, thứ này có thể cho tôi xem không? Một người phụ nữ đứng trước mặt Đậu Thận, đang nhìn chằm chằm vào lá bạc trên tay hắn. Đậu Thận cẩn thận nhìn hai mắt đối phương. Sắc đẹp công bằng. Chuyển làn đi. Công tử, chiếc xe này hình học. Nói ít hơn 10 lon.
Công tử tốt, phần này đừng ra tay nữa. Tôi mua rồi, nhưng tôi không có nhiều tiền như vậy. Công tử, bạn cũng có thể nói một chúng ta ở đó. Giao dịch thì ở đại sảnh Bạch Phàm lâu ở Chu Kiều đi. Công tử tốt gọi là gì? Tôi bảo đừng nói chuyện, hôn tôi đi. Đâu có ai tên này. Thứ này được khai quật từ dưới lòng đất, không được lên bàn. Chúng tôi giao dịch đều dùng biệt hiệu IA. Đây là quy tắc của ngành. Thì ra là vậy, tôi hiểu rồi. Công tử sau đó gặp tôi, bảo chủ tịch nhà chúng tôi đi tìm bạn. Tổng giám đốc nghe tên giống xã hội đen, nhưng điểm giao dịch thích. Tòa nhà Sequoia Bạch Bản thịnh vượng nhất, cho dù đối phương có ý đồ cũng không dám làm loạn. Chị Thành Thanh Chiếu, chúng ta mới ở bên kia đường Văn chơi, nhìn thấy một vật tốt. Đường Maple bạc. Cái gì? Tôi liếc nhìn một chút. Xóa trên, ghi lại mọi thứ về cuộc binh biến Maple. Hình như có sự khác biệt với sử sách. Thật đấy. Thật sự có lẽ Dương Ngọc Hoàn không phải là bị Đường Huyền Tông hạ lệnh cho chết. Chúa ơi, đây thật sự là thứ tốt. Đã mua chưa? Chưa, hơi đắt. Bên kia đặt giá 10 bảng để bắt đầu. Tôi đến tìm chị Thanh Triệu. Đừng nói 10 lon, 20 lon, 30 lon 5 độ nhất định phải ở đâu. Xuống. Tôi đã đặt địa điểm giao dịch ở sảnh Bạch Phàm lâu. Một chàng trai trẻ, anh ấy nói người trong cuộc bảo anh ấy đừng nói chuyện và hôn tôi. Tên gì? Thật thô tục. Quên đi, không thể quan tâm nhiều như vậy nữa. Bạn đến kho của Kim Thạch xã xin 10 lon. Tôi sẽ đến Bạch Phàm lâu trước. Nhanh lên nào, đừng để đối phương chờ đợi. Đừng nói chuyện và hôn tôi ngay bây giờ. Hôn chỗ nào? Tôi hơi ngại. Này, Vân Đậu và Lý Thanh Chiếu đang đi Bạch Phàm lâu trên đường giao dịch. Vừa vặn gặp được Lý đại tài nữ. Thật trùng hợp lại gặp nhau. Sao lại gặp anh ta? Thật xui xẻo. Hôm nay cô gái này có việc, không có thời gian để nói chuyện với bạn. Đừng theo tôi. Ai đi theo anh? Con đường này không phải do nhà bạn mở. Tôi cũng muốn đi theo hướng đó. Không thể tức giận. Để giữ khí trường, lát nữa phải đến Bạch Phàm lâu tiếp khách. Có lẽ phải thương lượng, còn phải suy nghĩ làm thế nào để ép giá xuống. Bạn vui là được rồi. Cứ như vậy hai người làm theo đo đường dài đi về hướng Bạch Phàm lâu. Hôm nay tôi có việc, cô đừng theo tôi nữa được không? Tôi xin anh hãy để tôi đi. Đến ai đi theo anh? Đến tôi đến đây cũng có việc. Trước tiên xin chú ý một chút, đừng không ăn nổi bị đuổi ra ngoài. Cảm ơn bạn đã quan tâm. Vân Đậu tìm một chỗ ngồi cạnh cửa sổ ngồi chắn chờ đợi để mua tăng mơ. Chủ tịch của Wabo Inbow, Tiểu Nhã nói đối phương là một người đang chờ. Chỉ có chỗ ngồi bên cửa sổ là ngồi một mình. Chắc là hắn rồi. Hôm nay sửa mộ. Quan chức Đại Tống là công chức thoải mái nhất trong lịch sử. Hai vị chủ sự của Lữ Bố hẹn nhau đến Bạch Phàm lâu uống rượu. Đó không phải là con gái của Lý đại gia sao? Thật đấy. Lý đại nhân này bảo bối con gái thật không thể tin được. Nữ thi sĩ nổi tiếng của Đại Tống chúng ta nghe nói sắp bắt kịp cung Âu Dương rồi. Đi chào đi. Xin chào, tôi là chủ tịch của câu lạc bộ. Tôi đến mua trong tay bạn. Cậu bị bệnh à? Làm thế nào để bạn chửi thế? Thì ra là anh, để mua băng đảng Mafia ở Mavibo Inbow. Cái gì thế giới ngầm? Đó là Kim thị xã, không phải bạn đến để bán bạc Mavibo. Mê mông, chính là bên dưới bạn. Bạn đừng nói chuyện và hôn tôi. Con gái Lý thật sự không dính vào một cách. Các bạn trẻ bây giờ rất hào phóng. Tốt nhất là không làm phiền họ. Bây giờ, hôn ở đâu? Tôi hơi xin lỗi. Hôn chú của bạn xin lỗi vì điều gì? Thằng khốn. Hôn ở đâu? Hôn bạn cái đầu to. Inbow đâu? Bạn đưa tôi trước, tôi sẽ đưa tiền cho bạn. Vừa rồi hét hơi to. Bây giờ rất nhiều người đang xem ở đây. Không thể ở lại nữa. Nếu anh không cho tôi tiền thì sao? Thằng khốn này, ra ngoài nói ra nhớ hắn. Không, lỡ ra ngoài anh tìm người đánh tôi thì sao? Tôi không biết. Được rồi, đi thôi. Tao sẽ cắn chết mày. Thả ra. Chị Thanh Triệu sao còn ôm nhau hôn nhau vậy? Mua một cái lá bạc thôi. Người cũng không cần phải ủy khuất bản thân như vậy đi. Chị Tiểu Nhã Thanh Triệu, đây là 10 lạng bạc. Tôi không thấy gì cả. Tôi đi đây. Sao hôm nay hình ảnh quý bà bên ngoài của tôi không còn nữa? Hoàn toàn không có mặt để gặp người. Mày không sao chứ? Tôi thật là xui xẻo. Làm sao tôi biết được bạn? Ngân bác không cần nữa sao? Muốn mặt trở nên thật nhanh. Vân đó cầm 10 lạng bạc giao dịch đến. Đi trên đường, kế hoạch hành trình tiếp theo. Hôm nay thu hoạch thêm 10 lạng bạc nữa. Nhược điểm duy nhất là hôm nay không tìm thấy thuộc tính trên người Lý Thanh Chiếu. Cái này là ngẫu nhiên sao? Quên đi. Đi đến cửa hàng lụa nóng trước, chọn 2 chiếc áo mùa xuân cho chị dâu. Lại đến cửa hàng sách mua chút sách nghiên cứu khoa học. Mặc dù không hiểu, nhưng cũng phải giả vờ. Nếu không về lại chị Hồng Lộ, lại muốn hỏi vì sao không mua sách nữa. Bên kia, phố Mã Hành, cách phía đông Hoàng thành có một dinh thự, chính là tướng công đương triều. Dinh thự của trợ lý Hàn Trung Yến vào ban đêm. Đàm tương công sinh 9 con trai, 3 trong số đó chết sớm. 6 người con trai còn lại sống cùng nhà với Hàn Trung Yến ở phố Mã Hành. Từ đây có thể biết nhà Hàn gia chiếm bao nhiêu diện tích. Đường Lục Hồng vào nhà từ cửa sau, đến một phòng. Đặt chất liệu của riêng bạn quần áo tốt gửi cho nhà chủ rồi. Đường Lục Hồng vẫn không biết nơi này là đáy phủ Hàn Hướng Công, nhưng lại giao tình với nha hoàn dưới phủ Hàn rất tốt. Sau khi anh ta đưa quần áo bị xử phạt cho người giúp việc, nha hoàn liền cho Lục Hồng Lộ 3 triệu đồng. Chị ơi, em có một loại quần áo mới, không biết tiểu thư nhà chủ có muốn mua không? Nó trông như thế nào?
Quần áo này của Hồng Lộ thật sự là... Tôi đi hỏi phu nhân rồi nói sau nhé. Phải làm sao? Cũng không biết đối phương có thích thì có nghĩ tôi là một cô gái bẩn thỉu không? Vì vậy sau này không hợp tác với tôi nữa. Tôi cũng không biết nhiều người ở Tokyo chính là cắt và làm quần áo cho một vài gia đình lớn. Nếu mất một khách hàng, có nghĩa là thu nhập sẽ ít hơn một phần. Nghiên cứu khoa học nghiêm ngặt cần phải tốn tiền. Sau khi thiếu một phần thu nhập thì phải làm sao? Sao lâu vậy vẫn chưa về? Tôi không nên nói. Chị ơi, em biết điều này hơi táo bạo. Xin lỗi, sau này chúng ta còn có thể hợp tác không? Tướng công, mau tới đây. Vậy... Anh Ngân, anh thật giỏi. Có chuyện gì vậy? Vật liệu của bạn đã bán rồi. Cô gái ngốc nghếch nhìn làm bạn sợ. Phu nhân nhà chúng tôi rất thích. Nói đi, bao nhiêu? Có thật không? Tất nhiên rồi. Bao nhiêu? 500.500 đồng. Tiền đó cho bạn. Cảm ơn chị. 500 đồng người ta đều không mặc cả. Vật liệu ít như vậy người ta không cảm thấy thiệt hại sao? Sao không trả giá? Rất đơn giản. Bởi vì những cô gái trẻ đó không giống chúng ta. Chúng tôi vẫn đang trả 1 hoặc 2 lon tiền. Khi mặc cả từng cân, người ta sẽ cảm thấy số tiền này căn bản không có giá trị gì. Khoảng cách giàu nghèo và quan điểm tiêu dùng. Bạn không hiểu cũng bình thường. Chị Hồng Lộ ngốc nghếch của tôi. Vậy hôm nay bạn có kiếm được 500 đồng không? Không chỉ có 800 bài. Còn số tiền tôi nghi ngờ nữa. Chị Hồng Lộ, chị thật giỏi. Là anh Vân, anh giỏi lắm. Không ngờ chất liệu này có thể kiếm được nhiều tiền như vậy. Tôi đã vất vả mấy ngày mới có thể dệt một cái áo. Chỉ có thể bán được 300 đồng. Bên trong còn phải bỏ qua chi phí. Thật ra cũng không kiếm được 100 đồng. Bạn có thể kiếm được nửa lon tiền từ vật liệu này. Tốt hơn tôi nhiều. Bạn đọc sách có đầu óc tốt. Giành được một đứa con trai, sau này nhất định sẽ giành được giải nhất. Nói thì nói tốt, sao lại nói đến khoa học nữa? Tôi rất tội lỗi. Vân ca, hôm nay anh ra ngoài làm gì vậy? Đi mua sách, tiện thể lại đầu tư thêm một vụ kinh doanh. Kiếm tiền chưa? Kiếm được không nhiều, chỉ có 10 lạng. Tôi gọi đây không nhiều sao? Tiếng Anh, đường Malaysia Island cuối một tháng mới kiếm được không đến 10 lạng bạc đâu. Đó là nơi thịnh vượng nhất ở đê sông. Ngươi đi ra ngoài một ngày là kiếm được 10 lạng bạc. Vân ca, không phải anh đã phạm pháp rồi sao? Sao một ngày lại kiếm được số tiền này? Chị Hồng Lộ, nếu không tôi nói chị giỏi thì sao? Thật thông minh. Cái này. Lần này là nói dối anh. Dưới đây là một quý ông biết đọc Xuân Thu. Hôm nay lại tìm thấy một kho báu ở phố Văn Chơi, bán 10 lạng bạc. Yên tâm đi, tất cả đều là tiền sạch. Này, thật sự làm tôi sợ chết khiếp. Chị giết đi, chị chờ một chút. Cảm ơn. Đậu Thận từ phòng đi ra, lấy ra 2 bộ quần áo. Mua cho bạn, tôi cũng sẽ không chọn quần áo. Bạn xem có thích không? Đường Hồng Lộ cẩn thận tiếp nhận quần áo. Lâu rồi cô ấy không mua quần áo mới. Anh Nguyên, anh lãng phí số tiền này làm gì? Đắt không? Tôi còn có quần áo nữa. Mua cái mới làm gì vậy? Không đắt. Bạn có thích không? Được rồi, tôi đi xem có vừa không. Hồng Lộ về phòng, làm việc một thời gian. Mặc một bộ đỏ thấm áo dài xuất hiện ở vận động trước mặt. Chị dâu nhà tôi đẹp quá. Dạo này may mắn quá, không ngờ còn tìm được kho báu của nhà Đường. Thời gian của tướng công không còn sớm nữa. Đi ngủ nghỉ đi, người ta chờ ngươi lâu rồi. Người phụ nữ trước mắt này chính là vợ của Hàn Sớm, Hoàng gia. Ôi, vợ chồng già rồi, cứ đi ngủ đi. Tướng công, mau lên. Dương tử Hàn Mộ đang đến đây. Dương tử mua chất liệu này ở đâu tốt vậy? Có hương vị, tướng công, đừng xem chất liệu này ít, 5 lon một cái. Bạn hoàn trả cho tôi đến khi phải hoàn trả. Rất rẻ và đáng giá. Một ngày một buổi sáng, mùa xuân đẹp, lạnh sớm sáng lên. Hắn hỏi người giúp việc Tiểu Hoàng, biết được Hắc Tỳ Huỳnh Triệu Thị sau khi mua từ đường Lục Hồng, rồi lén lút đi về phía phố Kim Lương, giao lộ với đường Liêng. Đi thôi. Đậu Thận ở trong thư phòng xem một hồi sách thi hoàng gia, lại bắt đầu buồn ngủ. Không nhìn được. Chị Hồng Lộ, bạn của chị. Em không có bạn ở Tokyo. Cũng thế, chị Hồng Lộ ngoại trừ bình thường đi tặng quần áo cho khách, rất ít khi ra ngoài. Vân ca là bạn tốt của bạn phải không? Chuyện quá khứ đều quên, còn nhớ ở đâu? Bạn bè ở Tokyo. Tới rồi. Tại sao bạn béo? Ngực anh làm gì ở đây? Có chuyện gì vậy? Mẹ mày, đồ biến thái. Cái màu đen kia là nhà bạn bán đi. À, vâng, bán ở đây. Bạn muốn mua không? Quả nhiên chỉ có loại người như bạn và tôi để phát triển một cái gì đó hấp dẫn như vậy. Tôi nghiên cứu anh. Nếu là anh trai, bạn Hàn Mộ yên tâm rồi. Cho tôi thêm một bộ nữa. Hắn sớm lấy tiền ra 5 lượng bạc. Mê mơn, đừng có chọc tôi. Vợ tôi nói cho tôi biết giá cả, thế thôi. Vợ anh có chút đồ. May là không đi quản tiền cho nhà bạn. Nếu không có thể chuyển nhà hàng của bạn trống rỗng thành một chút chờ không lâu. Đậu Thận liền đặt tay vào trong lòng. Một khuôn mặt tục tĩu đi tới, lén đưa áo ngực lụa đen cho cỏ lạnh. Sắp xếp những điều hấp dẫn không giới hạn. Để hắn đi. Cứ để hắn đi. Mở ra nói đùa cái gì? Công tử, ngươi muốn chọn ai? Này. Từ gì?
Còn nguyên vẹn thì sao? Hắn bàn tử đều cho 5 lạng bạc. Gửi cho anh ta một bài thơ lãng mạn cũng không hại gì. Anh trai tốt đừng keo kiệt. Đây thực sự là anh trai của tôi. Bạn này của bạn tôi giao rồi. Tôi kết bạn với Đậu Thận, chỉ cần cho tiền thì đều là anh em tốt. Giấc mơ, đây là con đường buồn. Hoa sen nước mắt chề di mưa đầy hoa sen. Đều tặng người tâm vật tra tấn đêm nay mưa gió hóa, mà muốn hắn đến. Sắp xếp những điều hấp dẫn không giới hạn, lăng mộ màu đỏ. Để hắn đi, cứ để hắn đi, có rất nhiều thời gian. Mọi người đều lo lắng về nhà. Từ hay đấy. Đừng nhìn hắn sớm một bộ dáng nhưng học vấn của hắn không thấp. Cha hắn là Hàn Trung Ngạn nhưng là đương triều ông nội Hàn Kỳ, là một nhân vật tuyệt vời trong thời kỳ Phạm Trọng Yêm là do Hàn Quốc giới thiệu. Hắn tự nhiên sẽ nhân từ, tất nhiên là từ hay. Đây là từ của Tần Hoài Bát Điển Liễu Như Dạ. Từ này nghe 2 câu, tưởng là viết chuyện tình, hóa ra là viết tình cảm sâu sắc, tình cảm tinh tế. Thứ này phổ biến nhất ở bảng câu. Bạn ơi, đây còn 1-2 bạc nữa, đừng lịch sự với Hàn. Đậu Thận nửa đời trôi giạt, chỉ ghét nhà vệ sinh, nếu chúa công không bỏ, tha làm vợ anh. Anh ấy quá thật, chỉ là làm thế nào để cảm thấy có chút không đúng. Buổi tối nam ngói trống lâu ở đây đèn đỏ rượu xanh, học sinh quá khứ say rượu sống mộng chết. Trương, quy tắc cũ vẫn là chọn người bằng lời. Vậy thì gửi đi đi. 3 hoa khôi trong phòng điều chỉnh lẫn nhau. Huyền Tức là Dãnh Mùa Xuân, mẹ già của Lan Nội, hát cho người đọc ở sảnh tầng 4 nghe. Khi nghe thấy Ba Hoa, sau khi giành được vị trí đầu bảng với lời đọc sách, mọi người đều phấn khích tích cực. Được rồi, từ vựng có chính đáng. Đàn ông nhà Tống của tôi nên như vậy. Nhanh lên, anh Chu, anh đến trước. Người đọc sách bị đổi thành Chu huynh lập tức đứng dậy, từ từ bắt đầu tụng. Sau khi đọc lại từ nâng lại, trong đám đông, nhìn nhẹ nhàng và lắng nghe. Cái nhìn đó, như thể trái tim đang hét lên chờ đợi. Tất cả đều là rác rưởi. Không sao, các bạn tiếp tục đi. Hàng người nào đó sẽ ra tay. Đương từ tay này của Chu Băng là bình thường. 2 năm trước trong ngành phát triển thì không thể tiến thêm được nữa. Xem thế giới bên kia trai nhân tử thiếu một chút. Chị Tiền đã nói chuyện với Chu Băng tài tử cả đêm. Nguồn gốc của người ta bạn tự nhiên biết. Độ sâu của bạn, người ta Chu công tử cũng đã hiểu sâu sắc rồi. Chu công tử có thể ở trên người chị gái Tiền, đã tốn rất nhiều tiền. Đọc sách ở tầng 1, mọi người vắt óc cố lên, bắt đầu viết lời, nhưng hầu hết đều không đạt yêu cầu. Nhìn chung vẫn hài lòng, nhưng cũng không có gì đặc biệt tuyệt vời. Hắn sớm thấy mọi người nói gần như tay nhảy lắc một cái, ra khỏi đám đông, tránh ra. Nhưng công tử sẽ giả vờ ép buộc. Đây là nhà nào? Không biết nữa. Không thể nói là có bất ngờ. Một thằng béo. Tối nay ta sẽ vào bờ cho Ba Hoa chủ, thung lũng thức ăn, tình một đêm, ngày mai câu chuyện bày loạn, danh tiếng. Nhanh lên. Ra khỏi đám đông, một đám người đọc sách tập trung ánh mắt vào hắn. Hắn sớm rất thích cảm giác ánh đèn sân khấu. Quạt cấp hơi lắc, chậm rãi mở miệng. Trong mơ vốn là gỗ buồn. Hoa sen nước mắt chề di mưa đầy hoa sen. Tất cả đều bị tra tấn bởi trái tim. Tối nay mưa gió muốn hắn đến, có đến không? Tệ thật. Phụ nữ trong câu sợ nhất chiêu này. Giờ thằng béo này hình như có chút thần ý của Lưu Vĩnh. Lưu Vĩnh giỏi nhất viết tình yêu, luôn có thể chọc vào trái tim của cô gái. Lời của ông được gọi là kinh điển mà nhà thổ tranh nhau hát. Thiếu hụt ngắn, một vài chữ, viết về trí tuệ tình cảm của một cô gái có phòng ngủ cao cấp. Ông ấy có một câu chuyện, sắp xếp những điều hấp dẫn vô hạn. Người ấy giữ hắn lại, nhưng Mobley cứ để hắn đi. Còn nhiều thứ nữa, người hết cũng thù trở về chỗ lưu hắn vô kỵ lại tùy hắn lấy. Tôi ném cho bạn một tên trộm chó, cướp tôi. Cái này ai có thể so sánh. Trực tiếp mở miệng thì vua nổi bóc tâm trí của phụ nữ đến chết. May là thằng khốn kiếp. Làm thế nào để viết những từ như Đức Hạnh tương tự như Lưu Vĩnh Nắc. Công tử tài năng quá, không biết có thể lên lầu không? Công tử tiểu nữ giỏi đàn tranh, có thể soạn nhạc cho từ công tử. Không biết công tử có nguyện ý không? Không biết xấu hổ, rõ ràng là tôi nói trước. Tất cả đều phải tranh cãi. Ôi, công tử tiểu nữ không giỏi từ, cũng không giỏi giao ước, nhưng con cái nhỏ bán hàng giỏi. Một đây có thể làm cho công tử bay cao. Công tử chọn ta vô sỉ vô cùng thoải mái. Rất tuyệt. Hắn mỗi nhân làn sóng này có thể coi là kiếm đủ nhãn câu. Tôi đã nói với anh trai Đậu Thận là một từ tốt. 2 lượng bạc mua đằng giá. Quả nhiên là anh trai tốt của tôi. Nhưng người Hàn cũng không tệ. Ít nhất đó là một cái nhìn tốt, phải không? 3 cô gái, bài thơ, thêm đàn tranh. Ha ha, chỉ là Tiêu còn chưa đi săn thôi. Cho nên tôi chọn người giỏi. Nô gia Trương Dung Dung gặp qua công tử. Họ của tôi là Han. 2 người bắt đầu uống rượu nói phong. Khi tình yêu mạnh mẽ, Han sớm đột nhiên đem trong ngực lụa đen tìm ra. Công tử, đây là cái gì vậy? Mặc này. Công tử thật là có mảnh khóe. Nhà tôi thử xem. Xin vui lòng mặc áo ngực lụa đen vào. Tuyết. Trước đây dùng áo ngực luôn khiến ngực không thoải mái. Đặc biệt là mùa hè sẽ để ngực che đi. Ngứa khó chịu. Nhưng cái này mặc vào thì hoàn toàn khác. Thoải mái và thoáng khí. Công tử, ngài đúng là một thiên tài. Đây là đồ tốt mà. Mua ở đâu? Chị em tôi sẽ thích nó. Đừng xem chất liệu này ít nhưng lại do tay mọi người thiết kế. Một cái ít nhất 6-7 lạng bạc. Các cô gái thượng lưu đều đang mặc. 6-7 lượng bạc đối với người khác mà nói có lẽ là giá. Mua vật liệu này không đáng, nhưng đối với hoa quế của Thấm Xuân Lâu thì không đáng nói. Hắn sớm rất vui lòng giúp Đậu Thận, cố tình nói giá cao hơn, giới thiệu kinh doanh với Đậu Thận. Anh em Đậu Thận lần này không tặng miễn phí phải không? Tao sẽ giết mày, đồ khốn.
Chị Hồng Lộ, em đi rồi. Vân ca, 2 ngày nay anh kiếm được hơn 40 chiếc bạc rồi. Đủ cho năm sau đọc sách. Con phải ra ngoài làm gì nữa? Nhanh tay đọc sách không tốt sao? Tôi phải ra ngoài tìm Lý Thanh Chiếu. Không phải trên người phụ nữ tài năng Lý Đại lấy ra một cái gì đó. Cho dù tôi ở nhà học bài cũng không đọc được. Đây không phải là để chị Hồng Lộ. Cuộc sống sau này có tốt hơn không? Số tiền này không đủ. Vậy được rồi, quay lại sớm để kiếm tiền. Không có tiền thì thôi, đừng cướp bóng. Mặc dù 2 ngày trước có một con đĩ làm người ta, nhưng kể từ khi tôi quay lại và nghiên cứu xong về John mà tất cả tâm trạng khó chịu đều biến mất. Nghiên cứu của tôi về lịch sử đã tiến thêm một bước nữa. Tôi tin rằng nếu hội nhân có thể nhìn thấy con đường đó sẽ tiết lộ nhiều bí ẩn lịch sử. Chị Thanh, hôm qua bên kia Nam Ngói Trống Lâu truyền ra một bài thơ rất tốt, có chút hương vị của Liễu Tam Biến. Lý Thanh Chiếu và Lưu Vĩnh tất cả đều là nhà thơ của trường. Lý Thanh Chiếu rất thích lời của Lưu Vĩnh. Từ gì là một bài hát Giang Thành Tử sắp xếp chuyện hấp hồn vô hạn. Phố A Hồng Thanh Lâm bối, cứ để hắn đi. Có rất nhiều thời gian, mọi người đều lo lắng về nhà. Thật sự là một từ hay hiếm thấy. Hàng nghìn chiều dài, nỗi buồn sâu sắc, cô thật có mấy phần thân vận của Liễu Tam Biến. Là người phụ nữ nào? Không phải đâu, một người đàn ông. Đàn ông có thể làm ra từ này. Tương lai không giới hạn, không giống một con đĩ nào đó. Học kém, không có gì, chơi đùa, chỉ lừa người. Cô gái tài năng Ly thật trùng hợp. Thật là con đường hẹp. Tôi nói bạn không thể ở nhà học tập chăm chỉ sao? Bạn trông thực sự ổn. Nhưng nhìn đẹp có thể làm cơm không? Đã thi khoa học chưa? Bạn đã trút giận chưa? Mê mâng. Sao chị Thanh Chiếu đột nhiên phát hỏa lớn như vậy? 2 ngày trước hai người không phải còn ôm hôn nhau sao? Đây là cãi nhau sao? À, ta lại được một cái Ngụy Huyền Thường Ngụy Đường Thái Tông Sử. Tôi không nghe rõ anh nói gì. Tôi nói bạn trông đẹp. Không phải bạn, hình như là âm tôi không ở nhà đọc sách. Không học ở nhà là tốt nhất. Người xưa nói đọc ngàn cuốn sách, đường vạn dặm, vẫn phải ra ngoài đi dạo. Tôi nghĩ anh đã kết hợp thực hành và lý thuyết. Tương lai nhất định, tương lai không giới hạn. Tốt. Lý Đại tài nữ bên nói dối vẫn là một bộ. Ngọc Thạch đâu? Tôi đã nói dối bạn. Không có bạn. Đồ ngu ngốc, kết nói dối. Tiểu Nhã đi rồi, nhưng tôi biết bán ở đâu. Cho nên nói, đàn ông biết nói dối là hấp dẫn nhất. Điều này đủ để chứng minh loại người này rất bạn là loại người như vậy. Bán ở đâu? Bác sĩ nói là vật gia truyền không phải để bán. Vậy anh còn nói anh có bệnh. Nhưng tôi có mối quan hệ tốt với anh ta. Có lẽ chúng ta có thể nói chuyện. Hú, tôi biết mà. Tôi cũng bị bệnh. Ngày của tôi, Lý Đại tài nữ, bạn thật là tuyệt tử. Vì một chút đồ cổ, câu chuyện tình yêu đất đều bị bạn chơi hết rồi. Bạn có thể nói chuyện giúp tôi không? Cô nói đúng, tôi bị bệnh. Vấn đề khoe khoang vẫn không thể thay đổi được. Trên đó đều là do tôi khoe khoang. Cái gì? Con đĩ, tao sẽ giết mày, đồ khốn. Hai vị Lý bộ chủ sự của Nhiên không có ảnh của bản quan. Đây thực sự là một người chồng hạnh phúc. Bên trong kiệu chính là Lý Bất Nguyên ngoại cha của Lý Kinh Gâu, Lý Cà Phê. Thiếu Giang Thục Bá là chị Thanh Nhật, đừng như vậy. Trên đường phố có rất nhiều người, không học không biết. Thằng khốn. Từ hôm qua rất hay. Tôi đang thể hiện sức mạnh ở Tần Xuân Lâu. Từ tốt, lần sau lại nói cho tôi biết. Từ gì? Giang Thành Tử, chồng bạn làm gì vậy? Chồng tôi thì không. Hắn không xứng. Lời nói của anh ấy, lời của Giang Thành Tử. Sao tôi không tin vậy? Lại chơi trò nữa. Không thể nào. Kẻ lừa đảo vô học này làm sao có thể tạo ra từ đó? Tôi không tin. Chị Thanh Triệu, cho tôi với. Của Nhiên, cô gái tài năng Lý Đại lại mất dấu hiệu. Chúc mừng bạn đã tìm thấy thụ tinh, thành thạo vĩnh viễn. Cuối cùng tôi cũng tìm được một thứ tốt rồi. Mọi người đã đi hết rồi. Cậu đang gửi cô gái đó à? Anh sắp chết à? Bạn đi tiểu cũng có thể làm ra những con bướm đêm này. Vân huynh, ngươi theo ta về. Nói lại một câu, chúng ta uống rượu. Nói đi. Hăng Tảo liền mang Đậu Thận đến một nơi nhã viên. Đấy, nhà ngoạn mục như vậy. Đây chắc chắn không phải là một gia đình bình thường. Trong một biệt thự có thể lập kế hoạch riêng một vài khu vườn. Đại tổng có loại thực lực này người không nhiều đâu. Vi Phong từ từ, Vân Đậu và Hàn Tảo ngồi trong gian hàng uống rượu vui vẻ. Hàm huynh bên dưới có nghi ngờ không biết có thể giải đáp được không? Anh trai tốt hỏi tùy tiện, biết không trả lời. Không biết tổ tiên của anh Hàm là ai, nhưng là quan chức trong triều. Bạn nói đúng gì vậy? Không có gì cha tôi. Thị trưởng ban đêm, cái này mẹ nó là đương triều lại giống. Tiêu tử ngươi nhìn thế nào cũng không giống công tử tể tướng. Thỏa thuận là 6 giây đấu gà. Khi rắc rối, bắt nạt cô gái tốt. Tại sao bạn không có một chút thủ tướng? Buộc tội ác. Sao không giống? Thật sự là một chút. Thủ tướng hay không cũng được. Đó là cha tôi, không phải tôi. Mặc kệ những thứ này. Anh bạn tốt uống rượu. Chúng ta sớm bạn này có thể xử lý được. Khá được. Vân huynh, lần sau có chữ thì lấy cho ta thêm chút. Tiền không thể thiếu bạn. Từ gì? Đây rõ ràng là từ của bạn. Anh trai tốt.
Tôi biết anh là một người bạn tốt. Bạn yên tâm, nếu khi nào gặp khó khăn, Hàn Mỗ có thể giúp bạn mấy cái. Bạn có thể nói cụ thể một con số không? Trông cậu không văn minh lắm. Anh ơi, em đi tiện một chút. Ngươi không được đâu, mau quay lại uống tiếp đi. Được rồi, một nơi khác tên là Thập Viên. Đương triều trái tướng công Hàn Trung Ngạn chiến đấu rất lâu trước một tấm bia đá. Hàn Trung Ngạn cầm bút ngơ ngác nhìn bia đá, vẫn không thể viết được. 1 tháng trước, quan gia tặng máy tính bảng tiếng Phạn cho ông già chữ Điền. Nhưng đã 1 tháng rồi. Tôi thực sự không biết phải viết gì để vượt qua sức mạnh của dòng chữ nhỏ bên phải. Thưa ngài, bên ngoài có một người tự xưng là Triệu lão gia muốn mượn ngài. Triệu lão gia bao nhiêu tuổi? Kỳ bất quá gấp đôi 10. Quan gia đến rồi, mau dẫn tôi đi nghênh đón. Nhanh lên! Đậu thận ở trong vườn rất lâu, nó bị lạc rồi. Một cái nhà ở mà thôi, còn sang trọng như vậy sao? Quên đi, đàn ông chỉ cần có vài nơi đều là nhà vệ sinh. Thoải mái rồi, đây là cái gì vậy? Tiên thiên hạ biết ưu mà ưu, hậu thiên hạ biết vui mà vui, Phạm Văn Chính Cung. Vừa vặn thử xem, thân thể tặng vàng nhận được từ Lý Thanh Chiếu rất thành thạo. Đất nước sống chết, nguyên nhân phải theo. Đừng nói chuyện vào hôn tôi. Thật tuyệt, phông chữ này ngay cả tôi tự xem cũng có chút mơ mộng. Thật sự rất đẹp, rất sáng tạo, rất tốt. Anh ấy đánh giá cao một chút. Lại bắt đầu loạn trong sân. May mà thiếu nữ cuối cùng mang theo Đậu Thận đi tìm Tổng Giám đốc Hàn. Nhà anh lớn quá, tôi lạc đường rồi. Nhưng nhà bạn cũng lạ thật. Trong sân còn có bia đá chờ người nhắc chữ. Cậu không nhắc đến gai phải không? Đề cập không phải là đề cập đến người sao? Mày sẽ chết. Bạn đi tiểu cũng có thể làm ra những con bướm đêm này. Đi thôi. Bất kể ai hỏi bạn, đừng bao giờ thừa nhận rằng bạn đã đặt móng guốc lên đá. Nếu không cha ta có thể sẽ giết ngươi. Sao không nói sớm? Thứ quan trọng như vậy cũng không ai nhìn. Tôi tưởng là để ép buộc khách hàng. Xong rồi, ngực, bạn đừng quên bạn phải giúp tôi mấy cái. Tôi cố gắng hết sức. Sao anh lại khóc? Bạn như vậy tôi cảm thấy hơi lo lắng. Mẹ tôi cũng rất lo lắng. Bạn đi nhanh lên đi, đưa cô ấy đi. Đi cửa sau, nhớ đừng để người khác nhìn thấy. Cũng đừng nói lung tung, không thể nói cô ấy đã ở đây. Hàn tướng công hẳn là không đến mức keo kiệt như vậy sao? Không phải chỉ là đề cập một chữ trên bia đá sao? Hàn Phủ Trung nghe Hàn Trung Ngạn cung kính đứng ở vị trí dưới. Trên ghế chính là vị quan đại tống 18 tuổi. Vòng Bi, tôi đã tô màu cho máy tính bảng của bạn chưa? Sau khi triệu tập lên người hâm mộ yêu thích của anh ấy trong thời trọng mâm bia thưởng cho Hàn Trung Diễm. Hắn thích xa xỉ, thích tự vẽ đồ cổ, đạo. Mặc dù trình độ làm hoàng đế không cao, từ xưa đến nay, không ai dám nghi ngờ trình độ văn hóa của anh ta. Thân không đáp ứng được kỳ vọng của quan gia. Bạn cũng đừng coi thường bản thân. Một năm giả, Đại Tống cũng không có thêm một tiếng Phạn nào nữa. Ngay cả Vương An Thạch, Tư Mã Quang Chi Lưu đều không dám viết trên đó. Có lẽ đợi Hoàng hậu Tống, không ai có thể nhắc đến một chữ trên đó nữa. Bệ hạ, đừng nói lung tung. Bây giờ nền kinh tế Đại Tống đang bùng nổ, làm sao có thể diệt quốc? Đúng vậy. Đại Tống của ta mặc dù bị mưa rơi sâu, gió và mưa, đã qua 2 năm. Mặc dù Bắc Tân Cương có hổ sói nhưng Đại Tống vẫn đứng vững. Muốn diệt quốc cũng không phải chuyện dễ dàng. Từ xưa, phản bội các quốc gia sẽ rút ngắn tuổi thọ của triều đại. Là của Piu Chậm Chi Triều có ninh thần như vậy sao? Từ sau cải cách Tây Ninh, nhà nước không thay đổi hiện trạng, nó còn hỗn loạn hơn. Cải cách Tây Ninh có sai không? Lịch sử đã chứng minh là sai. Có vẻ như hai người không nói gì, nhưng lại nói mọi thứ. Trương Đống bên trái là lãnh đạo đảng đổi mới Tây Ninh. Vừa rồi triệu tập hỏi Hàn Trung Ngạn triều đình có phản bội. Hàn Trung Ngạn không trả lời, mà lại chuyển lời nói sang cải cách chính trị ở Tây Ninh. Lại đưa ra câu trả lời tiêu cực. Vậy bây giờ gian ninh của triều đình là hiển nhiên rồi. Hàn Trung Ngạn chính là đang nói Trương Đống từ đầu đến cuối chỉ muốn có được một câu trả lời. Từ đó xác định được Hàn Trung Ngạn có thể dùng cho bản thân không? Tốt, là người có sẵn. Ha ha. Đưa ta đi xem tượng đài Van Gogh đi. Ngươi, ta, quân thần hai người có lẽ nó sẽ tạo ra cảm hứng. Thưa bệ hạ.